Đừng, mấy cốt đừng làm vậy. Tôi bỏ nhậu rồi, tôi hứa với lòng cố gắng làm ăn để trở thành một con người tốt. Dạo này đau bao tử dữ lắm rồi. Thật sự, bây giờ tôi muốn làm lại cuộc đời. Mấy cốt bỏ tôi ra đi, đừng níu kéo tôi nữa. Tôi không nhậu nữa đâu. Tôi quyết tâm rồi, tôi bỏ nhậu, không nhậu nữa.
Đây. Ý là xong một buổi sáng nha. View.